Là cái đồng hồ đo áp suất lốp hay còn gọi là TPMS của Tuấn trên xe Tuấn. Thì Tuấn giới thiệu sơ bộ cho anh em biết đi là cái này thông số nó hiển thị như nào. Cái thông số là cái số màu trắng nè, cái số 31 và 32. 31 cái số ở trên là số bánh trước, số 32 là của bánh sau. Phần kế bên đây nè, cái phần số màu vàng là nhiệt độ, là nhiệt độ bánh trước đang là 30 độ, nhiệt độ bánh sau đang là 31 độ. Thì tí nữa là nếu như mà mình chạy đi ra ngoài đường á, thì cái vỏ xe mình nó sẽ ma sát, cái mặt đường sẽ nóng lên thì cái chỉ số này sẽ thay đổi, sẽ xê dịch lên. Thì tí nữa là cứ đi ra quán ăn sáng cà phê đi rồi coi thử là nó thay đổi như thế nào. Ok rồi, bây giờ anh em đi ha. Hello anh em. Thì bây giờ nhóm tụi mình đã đi ra cái chỗ nó cũng khá là vắng ha. Chỗ này nó bên quận 2, view cũng khá đẹp nè. Khi ride qua đây xong á thì mình có để ý cái đồng hồ của mình, cái TPMS nè. Hồi sáng là bánh trước 31 PSI, bánh sau 32, nhưng mà bây giờ bánh trước nó đã lên 32 rồi. Hồi sáng là bánh trước 31. Thì cái khoảng cách chạy từ bên nhà mình qua đây nó cũng gần. Thì coi như bánh trước nó lên 1 PSI nè. Thì cái số PSI là gì? Thì cái số PSI là cái số mà nó nằm ở trên cái vỏ xe đây nè. Đó. Modulus. Dự kiến bơm là 41 PSI cool. Thì lý do tại sao mà mình bơm ở cái ngưỡng thấp như vậy, tại vì cơ bản xe này đa số là mình đi tour là chính, còn đi thành phố là phụ, nên đâm ra là mình thường là mình bơm cái chỉ số là 32. Thì khi mà mình đi tour á là cái vỏ xe mình nó sẽ ma sát với mặt đường, thì lúc đó là nó sẽ nóng, thì cái không khí ở bên trong cái vỏ xe nó sẽ giãn nở, thì lúc đó là cái nhiệt độ, cái PSI nó sẽ lên là khoảng tầm 38 đến 39 tùy điều kiện đường nha. Mà thường mình thấy là nó lên cũng khá là cao á, tại vì đồng hồ này mình cũng đã đi mấy tour rồi, mình cảm thấy là nó cũng khá là chính xác á. Thì trong trường hợp nha, trong trường hợp mà cái vỏ của mình nó vượt quá 41 thì cái đồng hồ này nó sẽ báo, thì mình sẽ set up được cái min và cái max. Cái min ở đây có nghĩa là cái PSI này nó xuống quá bao nhiêu PSI thì nó sẽ báo cho mình là đồng nghĩa việc là bánh đang bị xì. Và cái max là mình sẽ set trên 41 PSI, thì lúc đó đồng nghĩa với việc là cái lớp nó đang quá căng. Thì để an toàn và cũng như là hạn chế rủi ro thì mình sẽ tiến hành mình xả bớt cái PSI ra cho nó về con số là 41 hoặc là dưới 41 đó, trong ngưỡng an toàn. Thì cái đồng hồ này mục đích của nó là coi cái phần đó. Và kế bên nó cũng có cái phần nhiệt độ nữa, mà sáng nay nè, để ý nè, cái nhiệt độ bánh trước thì thường là thấp hơn nhiệt độ bánh sau, tại vì bánh sau thường là cái bánh đẩy á, bánh để kéo á, thì cái ma sát của nó sẽ lớn hơn bánh trước. Nên nhiệt độ bánh trước hiện tại đang 29 độ thôi, bánh sau đang là 31 độ nè. Đó. Thì cái này lắp đặt cũng khá dễ. Đây. Cái đồng hồ, cái này gọi là cái núm nè. Thì dưới cái núm này là có một cái đai ốc, thì mình sẽ siết nó lại vậy thôi. Đó. Rồi bây giờ thì mình sẽ thử đi. Mình thử tháo cái núm này ra, xong rồi coi trên cái đồng hồ nó sẽ báo cái gì ha. Sau khi mình tháo được cái đồng hồ này nè, ở trên cái ghi đông xuống, thì cái đồng hồ này nó có một cái đế gắn trên ghi đông, thì mình tháo lắp nhanh được. Và đây cái cụm sạc của nó, đây là hai cái nút tính năng. Thì mình tháo xuống đây để mình xem thử coi là khi mà mình nhóm cái này ra nó như thế nào. Đây, mở con ốc này ra, tại vì con ốc này nó cho theo bộ để mà nó lóc lại cái cảm biến. Cái cờ lê này là cái cờ lê mà nó cho theo trong cái bộ luôn nha. Đó. Bây giờ mình sẽ tháo.
Đó, bạn thấy đồng hồ không? Nó chớp nè. Nè, bây giờ tháo hẳn luôn nè. Đó, nó sẽ kêu cái tiếng tít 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 báo. Còn nếu như mà cái bánh mình đang bị xì từ từ á, thì nó sẽ chớp như hồi nãy thôi, nó không có kêu tít tít nữa. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ gắn vô lại nè. Đó, 29. Bây giờ 29 là cố định nè. Rồi, đai con ốc lại. Rồi xong. Bánh sau nó cũng y chang vậy luôn á. Thì cái đồng hồ này 29 thì hiện tại nó cũng hơi thấp nè. Là nó bắt đầu trong quá trình xì á. Thì do cái này là do mình setup thôi. Rồi, đó. Bây giờ mình hạ ra thì cái nhiệt độ bánh trước 31, bánh sau 31. Nhưng mà cái áp suất thì bánh trước 29, bánh sau 32. Thì cái đồng hồ này á, nó mang cho mình cái tính an toàn khi mà mình đi tour. Giá cả của nó thì cũng khá là rẻ. Thì nó tầm độ khoảng đâu 1 triệu 1,5 triệu 50, hay là nói chung là trong con số 1,5 triệu đổ lại thôi à. Thì đối với những cái dòng xe Softail nè, Sporter nè, Touring đời từ 2018 đổ lại á, 2019 luôn á, thì không được trang bị cái cảm biến áp suất TPMS này. Cái cảm biến áp suất TPMS này thì nó chỉ trang bị sẵn ở trên xe Touring 2020 thôi trở lên, tích hợp trong màn hình luôn. Và cái con cảm biến á, thì nó lại là con cảm biến gắn trong. Còn cái con cảm biến của mình nè, cái con này nè, thì nó gắn ở ngoài, ở cái nấm này. Còn cái con của Touring 2020 á, là nó gắn ở phía trong này, thì nó sẽ không lộ ra vậy. Thì đó, còn lý do tại sao là mình mua cái loại lộ như vậy, tại vì thực ra cái cảm biến áp suất lớp này á, nó có hai loại, loại internal và external. Thì mình chọn cái loại external, tại vì cái khi mà cái loại internal á, là các bạn phải tháo cái bánh này xuống nè, bỏ cái vỏ này ra và gắn con cảm biến bên trong này. Thì khi mà cái con cảm biến này hết pin á, thì trong con cảm biến này có một cái viên pin là pin mình gọi là pin cúc áo, cái pin đồng hồ á. Thì khi mà hết pin thì mình phải lại tháo cái vỏ này ra thay pin, với con này nó cũng hơi phiền. Thì mình nghĩ là nên xài cái loại mà external như thế này. Thứ nhất là nó tiện, thứ hai là các bạn dễ dàng thay pin, và thứ ba là dễ dàng tháo lắp đặt hơn, nó không có phiền phức như là cái internal. Nó với cái giá là khoảng hơn 1 triệu đi, thì mình nghĩ là nó xứng đáng để mà mình có thể dùng để trang bị lên trên cái xe của mình để đi tour, đi thành phố, hay là mang lại cái cảm giác an toàn hơn. Nếu như mà cái xe của mình là nó bị xì lốp hay là bị non hơi là mình sẽ biết, mình sẽ xử lý liền, tránh làm hư hại cho cái mâm. Đó, cũng như là tăng cái tính an toàn khi mà các bạn vận hành trên đường. Rồi, đây là cái mao nè. Cái mao này là cái mao của cái bộ này nó cho. Thì mình ràng trên cái ghi đông luôn. Nó có một cái cổ dê siết lên trên ghi đông khi đặt cái đồng hồ vô nè. Đó, rồi mình xoay lại. Rồi, cứng, ok. Và cái đồng hồ này chống nước nha. Mình đi tour mưa với rửa xe mình cũng để trên này. Mà pin của cái này, đồng hồ này thì theo trong quá trình sử dụng thì nó lanh quanh độ khoảng từ 3 cho đến 4 tháng nó mới hết được cái đồng hồ này nè. Mỗi lần sạc thì chỉ cần tiếng đồng hồ thôi là đầy à. Nên đâm ra là khá là hài lòng với cái này. Đó. Rồi, cảm ơn. Cảm ơn.